Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Có những câu chuyện đẹp từ xa, nhưng khi lại gần mới thấy chúng nặng đến mức nào. Hôm nay, sẽ mời bạn bắt đầu từ Paris, thành phố của ánh sáng, và một cây cầu đi bộ rất nổi tiếng, Pont des Arcs. Cây cầu được xây dựng từ đầu thế kỷ 19, dưới thời Napoleon Bonaparte. Cây cầu sắt đầu tiên của Paris, biểu tượng của kết nối, của nghệ thuật và của những lời hẹn ước. Nhưng đến tháng 6 năm 2014, một phần lan can cầu đã sụp đổ. Không phải vì chiến tranh, không phải vì thời gian, mà vì hơn 45 tấn khóa tình yêu. Hàng triệu chiếc khóa, hàng triệu lời thề, được treo lên với mong muốn yêu là mãi mãi. Và rồi, cây cầu không chịu nổi sức nặng ấy. Chuyện của Pont des Arcs không chỉ là chuyện kiến trúc. Nó giống tình yêu của con người. Càng yêu sâu, ta càng dễ làm đau nhau. Không phải vì ta xấu, mà vì trong yêu luôn có kỳ vọng, có chiếm hữu và có nỗi sợ mất đi. Khi đặt trọn trái tim vào một người, ta mong họ hiểu mình, đáp lại mình, sống đúng với mong muốn của mình. Và khi điều đó không xảy ra, nỗi đau bắt đầu. Lịch sử Taj Mahal ở Ấn Độ là một câu chuyện như thế. Năm 1631, Hoàng hậu Mumtaz Mahal qua đời khi sinh đứa con thứ 14. Nỗi đau của hoàng đế Shah Jahan lớn đến mức người ta kể rằng tóc ông bạc trắng chỉ sau một đêm. Ông dành 22 năm huy động hơn 20.000 nghệ nhân xây dựng một lang mộ bằng đá cẩm thạch trắng. Một kỳ quan của tình yêu và cũng là kết tinh của mất mát. Tình yêu được nâng lên thành vĩnh cửu thì nỗi đau cũng vĩnh cửu theo. Khoa học thần kinh cho biết khi bị người mình yêu làm tổn thương, não bộ kích hoạt chính dùng xử lý nỗi đau thể xác. Đau tình là đau thật. Người lạ vô tâm, ta dễ bỏ qua. Người thương chỉ cần im lặng thôi, cũng đủ làm lòng mình rạn nứt. Triết gia Schopenhauer gọi đó là nghịch lý con nhím. Những con nhím muốn sưởi ấm cho nhau trong mùa đông lạnh giá. Nhưng càng lại gần, những chiếc gai càng dễ làm nhau đau. Con người khi yêu cũng vậy. Ta mở lòng nhiều nhất với người ta tin nhất, bỏ lớp phòng bị, bỏ hình ảnh đẹp, để lộ những yếu mềm, những vết thương cũ chưa lành. Trong tâm lý học, đó gọi là bộc lộ tự thân. Và nghịch lý là chính lúc ta chân thật nhất, ta lại mong manh nhất. Taj Mahal không chỉ là một công trình, nó là hình hài của kỳ vọng, của nỗi sợ mất đi. Đá cẩm thạch trắng Macarana đổi màu theo ánh sáng trong ngày. Sáng thì tinh khôi, chiều thì trầm lắng, giống hệt cảm xúc của con người khi yêu. 4 ngọn tháp quanh lăng mộ được xây nghiêng ra ngoài. Nếu có động đất, chúng sẽ đổ ra xa, không làm tổn thương trung tâm. Một chi tiết kỹ thuật, nhưng nghe rất tình người. Ai yêu rồi cũng hiểu, luôn muốn bảo vệ người mình thương khỏi mọi tổn thương, dù là nhỏ nhất. Thế nhưng, đoạn cuối câu chuyện lại buồn. Sau khi Taj Mahal hoàn thành, Shah Jahan bị chính con trai mình lật đổ. 8 năm cuối đời, ông bị giam lỏng trong pháo đài Agra. Chỉ có thể nhìn Taj Mahal qua một ô cửa sổ nhỏ. Người xây thiên đường cho tình yêu, cuối cùng lại sống trong cô độc. Tên gọi Taj Mahal có nghĩa là vương miện của cung điện, bắt nguồn từ tên Mumtaz Mahal, viên ngọc của cung điện. Một sự tôn thờ tuyệt đối, nhưng cũng là mong muốn rất con người, giữ người mình yêu ở lại mãi trong không gian do mình tạo ra. Thời gian trôi qua, sông Yamuna dần cạn, khói bụi làm đá cẩm thạch xiển màu. Người ta phải đắp mặt nạ buồn để giữ cho Taj Mahal trắng sáng. Tình yêu cũng vậy thôi, nếu không được chăm sóc bằng thấu hiểu,
vẻ đẹp ban đầu sẽ phai mờ vì đời sống và vì sự vô tâm. Quanh Taj Mahal, đời sống Agra vẫn tiếp diễn. Người thợ vẫn kiên nhẫn khảm đá. Người dân chia nhau viên kẹo Petha trắng trong, ngọt thanh và rất dễ vỡ. Ngọt, cay, mong manh. Như tình yêu, Taj Mahal đứng đó không chỉ để người ta ngưỡng mộ, mà để nhắc một điều rất khẽ. Càng yêu, con người càng mong manh. Nhưng mong manh không phải để làm đau nhau, mà để học cách nâng niu nhau hơn. Yêu đúng không phải là nắm chặt, mà là cho nhau tự do. Không phải là không bao giờ làm tổn thương nhau, mà là có thể làm tổn thương, nhưng chọn không làm. Như sen giữa bùn, không phải vì bùn sạch, mà vì sen biết cách vươn lên. Tình yêu cũng vậy, chỉ cần còn chừa cho nhau một khoảng thở, thì dù mong manh đến đâu, nó vẫn sống lâu hơn đá. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.